bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Vậy là sau 2 tập đầu tiên của phần cuối, chúng ta đã được chứng kiến đồ họa đỉnh của Chop cùng những màn combat vô cùng mãn nhãn rồi đúng không nào? Và ngay sau đây, chúng ta sẽ đến với những diễn biến của tập 3 các bạn nhé. Đầu tiên, mở đầu tập 3 cũng là lúc Thiên Tuôn Linh Bảo xuất thế. Giờ khắc đó, chỉ thấy Lan Thúc và Dịch Phong đã cùng nhau đi tới Thiên Tuôn Sơn để cùng đám người kia tranh đoạt 3 món linh bảo. Vừa tới, hai người đã liền cùng một đám thần vương liên kết với nhau để trợ giúp tranh đoạt. Phía xa, Khương Phạm nhìn về nhị đệ của mình mà không khỏi nhớ đến Tần Vũ, trong đầu lão liền hiện lên từng lời nói ân hận vì mình đã chọn sai đường. Đồng thời lúc đó, La Phàm cũng đang cùng với phe mình bàn bạc, hắn nói mình hiện giờ e ngại nhất là Tần Vũ, thế nhưng lại không thấy Tần Vũ xuất hiện. Và không lâu sau, trong lúc mọi người trò chuyện thì trời cao lại bỗng xuất hiện dị tượng. Nhìn thấy nó, mọi người hiểu Thương Thiên Ấn chuẩn bị xuất thế. Nhất thời, từ trên trời cao, một khối lập phương từ từ hạ xuống, chớp mắt, từng bộ phận của nó đã tách ra. Không chậm trễ, mọi người cũng liền tiến hành tranh đoạt, một cuộc chiến giữa các thần vương mạnh nhất diễn ra vô cùng quyết liệt. Chẳng mấy chốc, trong cuộc chiến đó đã có người phải bỏ mạng, tất cả đều thấy Tu La Thần Vương quả thực rất mạnh. Ở phía dưới Mê Vụ Thành, tất cả mọi người bây giờ đã tập trung xem chiến. Theo ánh mắt bọn họ thấy, các thế lực bây giờ đã chia làm hai, một bên là Bát Đại Thánh Hoàng, một bên là thế lực Phi Thăng Giả. Cứ thế, hai bên ở phía đối lập và võ mồm vô cùng quyết liệt. Cuối cùng, trước sự cứng đầu của Tu La Thần Vương La Phàm, cuộc chiến khốc liệt nổ ra. Giờ khắc đó, khi cuộc chiến nổ ra, La Phàm đã cho thấy hắn mạnh mẽ như thế nào. Cho dù bị 8 thánh hoàng tính kế, hắn vẫn một mình lao lên. Giờ khắc đó, chỉ thấy thân hình đám thần vương như tia chớp không ngừng đuổi theo bảo vật trước mắt, tạo ra cảnh tượng cực kỳ hỗn loạn. Cũng nhờ thực lực mạnh mẽ, ở những phút đầu tiên, La Phàm còn mượn lực công kích của pháp trận tiêu diệt thêm vài tên thần vương, khiến 8 đại thánh hoàng không thể dùng trận pháp công kích từ xa, bọn họ buộc phải chuyển qua giao chiến cận thân. Tuy nhiên, La Phàm cũng chẳng sợ, cầm xích huyết đao trong tay, hắn liên tục lao lên dùng tốc độ của mình để vượt qua kẻ địch. Sau khắc đó, chỉ thấy ở giữa không trung, từng đòn mãnh liệt không ngừng va chạm, tạo ra những vụ chấn động kịch liệt. Để rồi, khi 8 đại thánh hoàng còn chưa tập hợp lại, đã có thêm một vị thần vương phải bỏ mạng, cũng vì chuyện này mà cuộc chiến được đẩy lên đỉnh điểm. Sau khắc đó, 8 đại thánh hoàng đã nổi giận, toàn bộ công kích mạnh nhất cũng đồng thời phóng về phía La Phàm, không cho hắn chạy thoát. Đối diện với nó, La Phàm vận dụng ma công, toàn thân hắn trở thành màu huyết sắc nhanh chóng phóng đi tránh né công kích. Thấy La Phàm trọng thương yếu thế, 8 thánh hoàng tiếp tục lao lên vây công, thế nhưng đây cũng chỉ là cái bẫy mà La Phàm giăng ra mà thôi. Ngay khi Thiên Tôn Sơn lại một lần nữa phát sinh dị động, thì La Phàm cũng lập tức dừng lại rồi nói với đám người kia tạm thời đình chiến. Đáp lại, đám người kia cũng có chút dè chừng và đồng ý. Sau đó, tất cả liền cùng nhau tiến về Thiên Tôn Sơn để xem chuyện gì vừa xảy ra. Đứng ngoài quan sát, Hắc Vũ và Tần Vũ thấy Tu La Thần Vương vừa ra tay, đã lấy mạng 8 thần vương thì cũng không khỏi kinh hãi. Phía xa, Lan Thúc thấy tình hình thay đổi cũng lập tức cùng nhóm người của mình đi theo mấy vị thần vương kia. Nhìn theo bóng dáng những vị thần vương đang tập trung lại, Tần Vũ cùng rất nhiều anh em ở dưới nhìn theo cũng không khỏi tò mò. Nhất thời, một cuộc bàn luận sôi nổi cũng liền diễn ra. Theo ánh mắt anh ấy nhìn lên cao, mấy vị thần vương lúc này cũng đã đọc xong từng thông tin ghi trên đỉnh của Thiên Tôn Sơn. Đọc xong nó, tất cả đều cười thầm trong lòng, bởi vì bọn họ đều có tính toán cho riêng mình. Tới đây, bọn họ liền âm thầm truyền âm cho nhau. Giờ khắc ấy, mỗi phe đều có tính toán riêng, hiển nhiên là toàn những con người mưu mô nên đều có kế hoạch riêng cho mình. Cũng vì La Phàm đã đoạt được một ấn đầu tiên, bởi vậy mà cuối cùng chỉ thấy La Phàm tuyên bố với đám người kia, mình sẽ rời khỏi Thiên Tôn Sơn ngay bây giờ, chỉ cần bọn họ để mình bình yên rời khỏi đây. Thấy kẻ địch nặng ký nhất đã rời cuộc chơi, mấy tên thánh hoàng như cá gặp nước cũng lập tức đồng ý. Cứ thế trận chiến đình trệ, La Phàm rời đi, còn Lan Thúc và mấy người phê bình, họ cũng không tiếp tục tranh đấu nữa mà trở về Mê Vụ Thành. Không lâu sau, ở tại Mê Vụ Thành bây giờ Lật Nhi bụng cũng đã lớn, nàng hiện tại chuẩn bị sinh hài tử thứ hai. Ở giữa hai vợ chồng chính là Tần Tư với gương mặt vui vẻ cùng nụ cười tỏa nắng. Cứ thế, cả gia đình Tần Vũ sống vô cùng hạnh phúc bên nhau, đây cũng là diễn biến kết thúc cho tập 3. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!